Rồi, xin chào tất cả các bạn. Khương cho mượn anh mượn cái này nhé. Có mình anh Khương xài cái gel à. Kỹ vậy ta. Nè. Mấy đứa không có tiền xài. Anh em mua bữa trả sầu riêng hả? Trời ơi, ông qua ông gom hết cho tôi mấy trăm chai xong ông trả bằng sầu riêng không, là tôi đâu có ăn sầu riêng đâu trời. Rồi, anh chào các bạn ha. Tuần trước mình đã có một cái buổi họp giao ban rất là vui rồi. Thì thực ra trong cái thời điểm này là cái thời điểm mà anh nghĩ là nó rất là khó khăn, nó rất là căng thẳng với tất cả các doanh nghiệp, không chỉ là công ty của mình, mà hiện tại tình hình thì anh thấy tất cả các doanh nghiệp đều đang rất là căng thẳng. Thì trong tuần rồi thì nếu mình quan sát diễn biến thì mình cũng thấy rồi đó, cái Covid nó vẫn tiếp tục, số lượng người bị nhiễm thì vẫn tiếp tục tăng. Đương nhiên là không có tăng đột biến giống như cái tuần trước đó, là cũng là một tín hiệu đáng mừng. Cái tín hiệu đáng mừng thứ hai nữa là được có đâu đó mấy chục ca, như 20-30, hơn 20 ca ở Đà Nẵng là đã được điều trị chuyển sang âm tính luôn rồi. Đó. Thì nói chung tình hình hiện tại thì một số nơi mà nó quá nặng nề, giống như ở Đà Nẵng, ở Quảng Nam thì họ buộc phải giãn cách, coi như là cách ly toàn diện. Còn ở thành phố Hồ Chí Minh mình, những cái thành phố lớn giống như thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội thì một số thành phố lớn khác thì vẫn hoạt động bình thường. Đó, tuy nhiên thì anh nghĩ là anh em mình cũng vậy, vẫn tiếp tục đề cao cảnh giác, đeo khẩu trang nè, rồi đo thân nhiệt mỗi buổi sáng. Tuần rồi mình cũng đã tiến hành là xịt phun thuốc khử trùng ở tất cả các cơ sở của mình rồi, thì anh nghĩ cái điều này là tốt. Mà cứ 2 tuần đi, cái này anh Minh Vũ Nguyên nói với hành chính nhân sự là từ giờ tới cuối tháng, có thể là cuối tháng thì mình làm tiếp một đợt nữa. Đó, mình xịt phun khử trùng tiếp tục ở các cơ sở mình ở tại đây, ở bên chỗ Coleman House 366 và ngay cả Food Mart nữa. Đặc biệt là ở Food Mart thì anh nghĩ là bên bên team Coleman Food cũng lưu ý. Đó, cái chỗ đó người ta ra vào rất là nhiều. Đó, vừa rồi mình mới vừa nghe thông tin là bên Farmers Market gần cách mình đây có mấy bước là đã bị một cái đoàn thương nhân, một đoàn đối tác Nhật họ đến thăm, rồi cuối cùng là họ có cái nguy cơ bị lây nhiễm. Nhưng mà sáng nay thì có một số bạn, anh thấy mấy bạn bên chỗ Farmers Market tới mua bánh mì, rồi xong các bạn nói không, bên con kiểm tra lại là âm tính hết, rồi cái ông Nhật đó cũng âm tính luôn. Thì thôi, chắc là một số thông tin cập nhật vậy, anh em mình cũng đừng quá hoang mang. Tại vì bây giờ chắc là anh nghĩ là cái hướng sắp tới là cũng phải sống chung với lũ thôi. Chứ bây giờ tình hình mà nếu mà tất cả mọi thứ lại đóng băng trở lại giống như cái đợt đầu mà hai tháng nữa thì chắc là tất cả các doanh nghiệp đều ra đi luôn, không chỉ riêng mình. Thôi, đó là cái tình hình chung như vậy. Còn cái tình hình riêng của mình thì theo như báo cáo của bên chỗ các anh em bên chỗ media này, rồi bên chỗ ngoài Hà Nội, thì mặc dù là tình hình như vậy nhưng mà các cái tình hình quảng cáo, cái ngân sách, cái chi phí quảng cáo bắt đầu tăng. Có nghĩa là anh nghĩ là từ giờ tới cuối năm, tới Tết, chắc chắn là cái chi phí quảng cáo sẽ vẫn phải tiếp tục tăng, bởi vì các nhãn hàng vẫn cần phải bán sản phẩm cho dù là tình hình nó như thế nào đi nữa. Chính vì vậy cho nên là anh nghĩ anh em mình vẫn tiếp tục cố gắng đẩy mạnh cái phần sản xuất nội dung và những cái nội dung thông minh, gọn nhẹ, để phòng khi mà có cái gì đó nó diễn biến nó quá nghiêm trọng thì anh em mình sẽ sản xuất được những cái series phim hoặc là những cái show mà nó không đòi hỏi tập trung quá nhiều người, và vẫn có cái nội dung để cung cấp cho quý khán giả. Tại vì quý khán giả ngoài cái chuyện là món ăn vật chất, tất cả chúng ta ngoài món ăn vật chất như là cơm nước rồi bánh trái hay là cái gì, thì vẫn còn cái món ăn tinh thần là một cái món ăn không thể thiếu được. Và nếu như trong tình hình mà nó khó khăn, mà nó dịch bệnh mà nghiêm trọng thì mọi người ở nhà thì người ta lại càng xem nội dung rất là nhiều. Ở đây anh cũng nói tất cả các team sản xuất nội dung lưu ý cái phần này. Rồi thì chắc hôm nay họp ngắn gọn như vậy thôi. Còn tất cả các team khác, các team mà liên quan khác á,
Đặc biệt là các mảng mới, các mảng kinh doanh mới giống như là bên Coleman Food Mart. Thì cái này anh cũng nói luôn là cái bên chỗ sẽ tăng tốc cho cái mảng food và food mart, cái mảng thực phẩm tại thời điểm này. Thì hy vọng rằng trong tháng 8 này, trong tháng 9 này chúng ta sẽ khai trương hàng loạt các cái cửa hàng food mart ở tại thành phố Hồ Chí Minh, ở các quận 11, quận Tân Phú, những cái quận rất là đông. Rồi ở Hà Nội thì khai trương 2 cái, ở Bến Tre một cái, Mỹ Tho một cái và ở Cần Thơ một cái nữa. Thì cố gắng trong tháng 9 thì các cái team hỗ trợ, các cái team mà thi công thiết kế rồi cả bên chỗ food rồi cố gắng tăng tốc cái này. Đó, trong lúc mà khó khăn cái này thì mình cũng cố gắng mình nghĩ ra cái khác, cố gắng làm cái khác để tạo thêm cái giá trị mới giống như anh nói, và để chúng ta cố gắng sinh tồn, cố gắng tồn tại để vượt qua cái giai đoạn biến cố này. Rồi thì chắc là nội dung hôm nay ngắn gọn vậy thôi. Thì sau cuộc họp này sẽ ngồi lại với ban tổng đốc một chút. Đó, thì còn một vấn đề nữa thì thôi, cũng nhân cái buổi hôm nay thì anh cũng gửi lời cảm ơn đến tất cả các anh em trong cái tuần trước. Đó, tuần trước trong cái họp tuần trước thì anh cũng có nghe nói các anh em muốn đóng góp này kia, thì anh nói vậy thôi, nhưng mà thật sự thì thấy anh em nhiệt tình quá thì anh cũng gửi lời cảm ơn. Đó, nhưng mà tuần trước anh cũng có nói là nếu mà cứ cho anh cái danh sách các anh em muốn đóng góp, ví dụ anh em mình gần khoảng 700 nhân sự. Đó, tổng quỹ lương mình cho tới nay thì chắc bây giờ anh không dám công bố ra, nói chung nó lớn lắm, nó lớn tới cái mức mà nói ra cái nghe muốn xỉu. Nãy nói dưới trong thang máy anh Khánh nghe anh Khánh muốn xỉu luôn. Tại vì mình ngày trước thì mình đã 500 người nó khác, giờ 700 người khác, và lại thêm những cái mảng business mới nữa thì lập tức cái phần đầu tư nó phải tăng lên. Thôi thì không biết là bên chỗ hành chính đã có tổng hợp cho anh cái con số mà các anh em muốn đóng góp, muốn chia sẻ để mình nghe như thế nào. Tại vì anh nghĩ là khán giả tuần rồi coi cái video này á, thì coi xong họ cũng đang mong chờ xem, không biết là thật sự là nội bộ Điền Quân có cái câu chuyện chia sẻ đó hay không, hay là chỉ là ngồi chém gió. Thì thôi thì chính vì vậy cho nên anh lại phải tiếp tục quay cái video này. Đó, vì khán giả họ đang muốn xem cái gì thì mình phải bằng cách này bằng cách khác mình phải chuyển tải thông tin cho khán giả. Thì giờ chỗ Thảo Nguyên nếu mà đã tổng hợp được rồi, đủ rồi đó thì báo cáo, còn chưa đủ thì thôi mình kết thúc qua đây. Dạ chắc em xin báo cáo với anh luôn. Dạ, thì tính đến ngày 9 tháng 8 á, thì em nhận được email của khoảng 145 bạn là xin chia sẻ giảm cái mức lương của mình để đồng hành cùng với công ty vượt qua cái dịch Covid. Thì các anh chị này là ở từ các vị trí lãnh đạo cấp cao, rồi ở cấp nhân viên và thử việc, và thậm chí là cộng tác viên cũng có các bạn đề xuất luôn. Đó. Thì tổng số tiền đóng góp là em tổng cộng được là khoảng hơn 307 triệu. Đó. Là tính tới 307 triệu. Dạ. Thì tính tới sáng ngày hôm nay thì em lại tiếp tục nhận thêm một cái thông tin từ team Pixel là sẽ giảm 30% lương của toàn bộ team luôn. Dạ. Thì cái con số này em vẫn chưa tổng hợp, thì cho nên là em nghĩ là từ đây cho đến vài ngày nữa em vẫn sẽ tiếp tục nhận thêm được rất là nhiều cái sự chia sẻ của các anh chị em trong công ty. Dạ. Thì đây là cái tấm lòng của các anh chị em trong công ty mà hầu như ở tất cả các team luôn. Thì em cũng xin ý kiến anh là mình nhận cái sự chia sẻ này của các anh chị em, tại vì các anh chị em ghi trong cái email cho em thì cũng nói chung rất là mong muốn là sẽ đồng hành được với cái công ty vượt qua cái giai đoạn khó khăn này. Mặc dù là trong tuần trước anh cũng đã có ý kiến là mình sẽ không có nhận những cái mức giảm lương này của các anh chị. Rồi, team Pixel xin giảm thêm 30 nữa. Dạ, sáng nay thì team Pixel có ghê vậy. Thì team Pixel mà giảm thêm 30 nữa thì khoảng bao nhiêu tiền? Ở đây có cái toán nào của team Pixel không? Team Pixel chắc xin giảm 30 nữa thì anh nghĩ chắc đâu đó không phải khoảng hơn 100 triệu nữa, trăm mấy á. Trăm mấy 10 triệu cộng với 300 lẻ mấy của em là gần 500 triệu. 400 mấy. Nói chung nghe cũng hấp dẫn đó nha. Thời điểm này tự nhiên đâu rớt xuống một cục tiền 400 mấy chục triệu là chắc cũng xỉu á. Thì với những người bình thường là xỉu là chắc rồi, nhưng mà với các anh em làm
các anh em doanh nghiệp của tụi tôi, những ông chủ doanh nghiệp như tụi tôi thì chắc chắn là nó còn quý hơn nữa, tại vì nó không chỉ là tiền, nó giải cứu rất nhiều thứ ha. Nhưng mà thứ hai nữa là nó là một cái niềm động viên an ủi về mặt tinh thần. Nhiều khi con người ta sống có thể đói thì không chết, nhưng mà đời sống tinh thần mà không có là thì chết lẹ hơn. Thôi anh nói vậy nè, tuần trước anh có nói cái ý đó là một cách để anh hoãn binh thôi. Anh hoãn binh thôi chứ không phải là ý anh muốn vậy. Và anh cũng muốn thử xem là coi anh em mình thật sự cái tinh thần đồng lòng cũng như thế nào. Cái này anh nói thật sự, cái này mình mặc dù mình quay video nhưng mà không có một cái gì mà anh phải trước mặt bàn dân thiên hạ. Bởi vì như anh nói trong tuần trước là với anh thì cái niềm tự hào lớn nhất, cái tài sản mà lớn nhất của Điền Quân cho tới giờ phút này không phải là tiền của công ty mình ít lắm, nghèo lắm, nhưng mà cái giàu có nhất của mình đó là đội ngũ. Cho nên là anh cũng muốn thử xem là khi mà trong tình hình như vậy thì anh em như thế nào, thì cho nên anh mới hoãn binh lại. Anh nói là thôi cứ nói các anh em đề xuất thì gửi, có một số bạn là gửi nhắn cho anh liền nè, Khôi, Khiết và Hoàng mà cũng nhắn cho anh liên tục, nhắn xong rồi bảo là em muốn đóng góp như đây, nói thôi cứ gửi lên hành chính đi rồi tổng hợp cho anh một lần rồi anh xem anh có thông qua, anh có duyệt hay không. Thì cái này chắc thôi anh nói luôn đây luôn đi cho khỏi mất công, thôi mất thời gian của anh nữa ha. Thì, cũng chưa biết tình hình nó nghiêm trọng đến đâu, và bây giờ nó cũng đã nghiêm trọng rồi, nhưng mà anh nghĩ là anh xin phép là anh không có, tại thời điểm này anh không nhận một sự đóng góp nào của tất cả các anh chị em mình đó. Mặc dù là 400 mấy mươi triệu đó nó rất là lớn, nó lớn lắm. Một tháng mình sẽ không thấy nó lớn, nhưng mà nếu 6 tháng từ giờ tới cuối năm thì có nghĩa là nó đâu đó khoảng được 2 tỷ mấy, 3 tỷ. Con số này nó sẽ giúp mình vượt qua rất nhiều thứ và mở rộng được thêm nhiều thứ. Nhưng mà cho phép anh là tại thời điểm này anh không nhận đó. Anh không nhận một đồng nào từ các anh em mình hết. Không phải vì anh không tôn trọng anh em đó. Không phải vì anh không cần cái sự đóng góp đó, không phải. Nhưng mà anh nghĩ anh cố gắng gồng được. Và thôi thì mình làm người lớn nhất thì mình phải ráng mình gồng trước đi. Rồi nếu tình trạng mà diễn biến nó nghiêm trọng nữa, những dịch bệnh sắp tới mà nó có diễn nghiêm trọng tới cái mức mà anh thấy chịu hết nổi, thì có thể là đâu đó tháng sau anh la lên, thì lúc đó thì anh em mình cũng đâu có muộn, đúng không? Còn nếu anh gồng được thì thôi anh nghĩ là anh sẽ cố gắng. Nhưng tại thời điểm này anh chưa muốn là phải để anh em thiệt hại cái gì hay là mất mát gì hết. Rồi chốt vậy. Cho nên là không có trừ tới trừ lui gì của anh em hết nha. Rồi mấy anh em nào tự nguyện, nghe có một số bạn cộng tác viên rồi còn thử việc mà còn muốn đóng góp nữa thì thực sự nghe rất là xúc động. Và những bạn đó thì anh đề nghị là bên hành chính nhân sự chúng ta cũng nốt lại. Nếu như em nói như là khoảng 145 bạn, rồi thêm team Pixel nữa đâu đó khoảng mấy chục, từ khoảng 200 người, mình trên 700 người, tức là nó chiếm khoảng 15% của mình. Một cái tập thể mà có 15% người sẵn sàng hy sinh thì anh nghĩ nó cũng quá lớn rồi. Còn lại 80-85% kia thì mình phải thông cảm thôi, tại vì đời sống gia đình nó nhiều cái, có nhiều bạn không thể ấy được. Cái này mình không trách ai hết. Rồi, nhưng mà tụi em ghi nhận lại cái danh sách đó, xem như đó là một cái tình cảm để sau này nếu có dịp, nếu mà anh may mắn anh thành công với những dự án sắp tới thì mình có cái để mình cảm ơn các bạn. Rồi thì chắc là ý kiến anh là vậy ha. Rồi mình tạm thời mình kết thúc ở đây đi. Tóm lại là cảm ơn các anh em một lần nữa. Và cái điều mà anh muốn nhắn nhủ đến tụi em là thay vì mình cắt bỏ một cái phần của mình, có nghĩa là thay vì mình cắt giảm cái phần thu nhập của mình để mình đóng góp, cái đó quá tốt rồi. Nhưng mà anh mong rằng có con số 140 mấy bạn này là hãy cùng chung tay với anh để nghĩ, kiến tạo ra những cái mới. Tại vì nếu mà cái mới mình kiến tạo ra mà nó lớn hơn cái mình bị mất đi thì cái nào quan trọng, cái nào tốt hơn. Có nghĩa là thay vì mình giảm đi 1-2 triệu lương vậy thì mình cố gắng mình nghĩ ra kiến tạo cái gì đó, có khi nó được tới 10 triệu, 20 triệu, nó gấp 10 lần.
Thì cái này anh cũng mong rằng là các anh em mình cái tinh thần đó, mặc dù rất nhiều ý kiến bảo là bây giờ anh khuyến khích anh em đi bán bánh mì, đi bán sầu riêng, rồi đi làm những cái thứ đó là sai, bởi vì đây là những nhân sự có chuyên môn cao, có tri thức cao. Thì cái này mình cũng xin phản biện với lại các ý kiến đó, là chuyên môn cao trong lĩnh vực của mình đó là điều tốt, nhưng nếu như tại thời điểm đó cái chuyên môn của bạn sẽ không được phát huy thì bạn đâu có tạo ra giá trị. Và nếu như chuyên môn bạn không phát huy, không tạo ra giá trị thì lập tức sẽ gây ảnh hưởng đến tập thể. Có đúng không? Tôi đâu có sai đâu. Nếu mọi người suy nghĩ rằng chuyên môn tôi có đủ cao không? Về mặt sáng tạo nội dung, chuyên môn của anh Khương có đủ cao, nhưng mà có những thời điểm nó bắt buộc chúng ta phải làm những cái thứ gọi là sở đoản chứ không phải sở trường của mình. Đó. Nếu mà một cái người mà mình nói thật sự là nhạy bén, với những người nhạy bén thì luôn luôn là trong khó khăn họ sẽ tìm cách dùng cái thực hiện có những cái điều mà gọi là sở đoản, để cuối cùng mình chờ đợi một lúc nào đó mình phát huy được cái sở trường của mình. Cho nên là trong chiến lược mình nghĩ không có gì sai. Thời điểm này là thời điểm cần phải tồn tại, cái đó nó quan trọng nhất. Không tồn tại lấy gì làm chuyên môn cao, không tồn tại lấy gì làm giải trí. Giải trí phim ảnh điện ảnh là giấc mơ của tôi. Giấc mơ tôi lớn nhất là được làm phim điện ảnh, nhưng bây giờ tôi phải đi bán bánh mì, tôi đi bán nước mắm. Tôi nghĩ cái câu chuyện đó nó cũng chẳng có gì, để cuối cùng là biết một ngày nào đó tôi vẫn làm được bộ phim điện ảnh. Nhưng mà nếu từ giờ tới đó mà tôi chết đói thì làm sao tôi làm được cái gì? Có đúng không? Cho nên anh nghĩ thời điểm này là cái trục chính của mình vẫn hướng đến là phải duy trì được cái phần sản xuất nội dung giải trí, truyền thông. Đó là cái thế mạnh lớn nhất của Điền Quân, nó là cốt lõi của Điền Quân. Nhưng mà bên cạnh đó thì nếu mình tạo được những giá trị mới từ cái thế mạnh đó thì tại sao mình không? Và những cái mảng mới này nó sẽ giúp hỗ trợ ngược lại cho cái mảng mà hiện tại bây giờ nó đang lao đao. Thì anh nghĩ trong cuộc sống nó phải như vậy. Rồi thôi mình kết thúc ở đây. Rồi cảm ơn tất cả các bạn ha. Hôm nay họp ngắn gọn vậy thôi, rồi anh ngồi lại với lại ban các anh em lãnh đạo chút xíu để bàn âm mưu, bàn chiến lược để đối phó với thời gian sắp tới. Rồi cảm ơn các em.